Hello, xin chào toàn thể mọi người nhá. Hôm nay bên em shop Hưng Khánh mới về cái dòng máy cắt sắt Makute. Đây là cái dòng máy cắt sắt Makute dưới 355 nha mọi người nhá. Đây là hàng chính hãng của bên em. Hôm nay mới về rất là nhiều cái dòng máy cắt sắt này luôn nha mọi người nhá. Đấy, để em quay từng chi tiết máy cắt sắt cho mọi người nhá. Máy cắt sắt này là sải lưới cắt sắt là 355. Cái dòng này là dòng hàng chính hãng, siêu cao cấp nha mọi người nhá. Cái dòng này bên em trên thị trường bên em bán rất là nhiều rồi nhá. Đây là cái phiếu bảo hành chính hãng của nó, của công ty, của phiếu bảo hành của máy cắt sắt này nhá mọi người nhá. Phiếu bảo hành là bảo hành 6 tháng, bao đổi trả là 30 ngày đầu nhá. Còn đây là cái cặp than zin của nó nha mọi người nhá. Cái dòng này thì đợt này bên em về rất là nhiều luôn, nên là anh em thử thì anh em nào có nhu cầu mua thì cứ liên lạc số điện thoại hoặc là liên hệ trực tiếp cho em nhé. Cái giá con này là em bán là 1.950.000, bảo hành là 6 tháng. Bên em là ship code toàn quốc luôn nha mọi người nhá. Cái dòng này là hàng cao cấp của bên em, là lưới cắt sắt, lưới 355. Đấy, để em quay chi tiết nhìn nó sắc nét rất là chất nha mọi người nhá. Cái dòng máy cắt sắt Makute này rất là chất luôn nha mọi người nhá.